Thanh minh trong tiết tháng 3, lễ là tảo mộ, hội là đạp thanh. Tiết thanh minh là một dịp đặc biệt quan trọng để con cháu thể hiện sự hiếu kính với tổ tiên và ông bà. Vậy tiết thanh minh là ngày nào? Tiết thanh minh có nguồn gốc và ý nghĩa như thế nào? Kính mời quý vị cùng theo dõi video. Theo nghĩa đen, thanh là khí trong, còn minh là sáng sủa. Khi tiết xuân vươn qua, những cơn mưa bụi của trời xuân đã hết, bầu trời trở nên quang đãng, sáng sủa là sang tiết thanh minh. Trên thực tế, Tết Thanh Minh hoàn toàn không có ngày cố định. Chính vì vậy, việc xác định thời gian có phần khó khăn. Theo cách tính của lịch âm, tiết Thanh Minh thường sẽ rơi vào khoảng thời gian từ ngày 4 hoặc 5 của tháng 4, sau khi kết thúc tiết Xuân Phân, và kết thúc vào khoảng ngày 20 hoặc 21 tháng 4 theo dương lịch hàng năm. Tiết Thanh Minh là ngày lễ mang tính nhân văn, nhân đạo và chủ yếu mang tính chất tưởng niệm. Vì vậy, không nhất thiết chú trọng tới mâm cao, cỗ đầy, càng không nên cúng nhiều tiền vàng, đốt nhiều giấy mã. Điều này không những lãng phí, làm ô nhiễm môi trường mà còn không có ý nghĩa về mặt tâm linh. An ủi người sống và nhớ tới người đã khuất là ở tâm tưởng, tấm lòng và sự chân thành. Đời Xuân Thu, vua Tấn Văn Công nước Tấn gặp loạn, phải bỏ nước lưu vong, nay trú nước Tề, mai trú nước Sở. Bấy giờ, có một hiền sĩ tên là Giới Tử Thôi theo vua giúp đỡ mưu kế. Một hôm, trên đường lánh lạn, lương thực cạn kiệt, Giới Tử Thôi phải lén cắt một miếng thịt đùi của mình nấu lên dâng vua. Vua ăn xong hỏi ra mới biết, đem lòng cảm kích vô cùng. Giới Tử Thôi theo phò Tấn Văn Công 19 năm trời, cùng nhau nếm trải biết bao gian truân nguy hiểm. Về sau, Tấn Văn Công giành lại được ngôi báu và làm vua nước Tấn. Ông đã phong thưởng rất hậu cho những người có công, nhưng lại quên mất công lao của Giới Tử Thôi. Giới Tử Thôi cũng không oán giận gì, nghĩ mình làm được việc gì cũng là cái nghĩa vụ của mình, chứ không có công lao gì đáng nói. Vì vậy, ông về nhà đưa mẹ vào núi Điền Sơn ở ẩn. Tấn Văn Công về sau nhớ ra, cho người đi tìm, nhưng Giới Tử Thôi không chịu rời Điền Sơn để ra lĩnh thưởng. Tấn Văn Công bèn hạ lệnh đốt rừng, với ý muốn thúc ép Giới Tử Thôi phải ra, nhưng ông nhất định không chịu tuân lệnh. Cuối cùng, cả hai mẹ con ông đều bị chết cháy. Vua thương xót, lập miếu thờ và hạ lệnh trong dân gian phải kiêng đốt lửa 3 ngày. Chỉ ăn đồ ăn nguội đã nấu sẵn để tưởng niệm. Khoảng từ ngày mùng 3 tháng 3 đến ngày mùng 5 tháng 3 âm lịch hàng năm. Từ đó, ngày mùng 3 tháng 3 âm lịch hàng năm được coi là ngày Tết Hàn Thực, nhằm tưởng nhớ đến công ơn dưỡng dục của những người đã khuất. Từ thời Lý, nhân dân ta đã tiếp nhận Tết Hàn Thực, nhưng ý nghĩa của Tết này đã biến đổi và mang đậm màu sắc truyền thống, phù hợp với tâm lý cũng như cuộc sống thường nhật của người dân Việt Nam. Vào ngày Tết Hàn Thực, người Việt không kiêng lửa, mọi việc nấu nướng vẫn được thực hiện. Chỉ có điều người Việt dùng bánh trôi, bánh chay cho Tết Hàn Thực, với ý nghĩa tượng trưng đó là những thức ăn nguội Hàn Thực. Vì vậy, người Việt còn gọi Tết Hàn Thực bằng một tên gọi khác là Tết bánh trôi, bánh chay.